bấp bênh, học hành ôi sao chẳng nên. Thời trẻ thơ cứ mãi mê chơi mới đi ra biển khơi. Nhiều người đi đâu cũng chê, bảo rằng đi biển khổ ghê. Đồng tiền dư chẳng được bao nhiêu, lấy đâu ra tiền tiêu à? Ghê ăn từ nơi nước ta đi đánh nước phương xa. Già anh dầm mưa nắng trưa nên thế mới nhanh già. Nhiều khi anh nhớ nhà và người mẹ già vẫn chờ mong anh. Ôi thiết tha à, em ơi dù cho bão giông hay có gió tây nam, thương em và nghĩ đến em anh cũng gắng đi làm. Dù anh không có tiền bằng được nhiều người, nhưng mà yêu em giống thủy chung. Đời anh đi biển năm tháng xa nhà, sống trên từng con nước. Nghèo nhưng có thể đáp ứng những điều em ước. Một mai em có muôn tấm thân được sung sướng. Thằng hỏi nhân là thằng đáng em. Suốt tháng thì là cũng bởi vì em, anh mong vợ chồng hạnh phúc, chỉ muốn tụi mình sẽ mãi nhiều thêm. Anh không ngủ được giật mình thức giấc bởi vì anh nhớ em từng đêm. Trên cao nước dễ ghé anh vào bờ thì là anh nghĩ mặc kệ người xung quanh, miệng là người ở cạnh bên anh. Mình cùng trọn đời thì dù giàu sang, giàu sang, giàu sang anh chẳng tranh danh. Chỉ cần người ở yên, cực khổ chẳng thể nào ngã nghiêng. Một lòng một dạ thì đừng chê, đừng chê, đừng chê người dân biển. Đời anh đi biển năm tháng xa nhà, sống trên từng con nước. Nghèo nhưng có thể đáp ứng những điều em ước. Một mai em có muôn tấm thân được sung sướng. Thằng hỏi nhân là thằng đáng em đề thương. Đời nào cũng trải qua lúc buồn phiền, tự mình phải cố vươn lên kiếm đồng tiền. Bạn bè ngày Tết yên vui với mẹ cha, mọi người bên nhau, còn anh thì ở ngoài biển. Đời anh đi biển năm tháng xa nhà. Cuộc đời anh đây bấp bênh, học hành ôi sao chẳng nên. Thời trẻ thơ cứ mãi mê chơi mới đi ra biển khơi.
của anh em ơi. Tên của hiện tại bên đồi được, bên đồi kia rồi, bên đồi kia rồi.